ơi, UME đã xuất hiện trên JTBC. 해주셔가지고 너무 조금 떡볶이. 오케이. 안에 막걸리. 조금 넘어. 감독 뮤직비디오에서 열심히 춤도 춰주시고. Có thể có một số bạn là không biết thì UME là gặp nhau ở câu lạc bộ KDC của Đào Mai Phương, nên là mới có UME ngày hôm nay. Đúng, đã bắt đầu vào nghề rồi đó. KDC là câu lạc bộ Korean Discovery Club, 한국 연구 동아리 của trường đại học ngoại thương Hà Nội. Rất là may mắn là tụi mình đã được làm việc cùng với đài JTBC dưới danh nghĩa là câu lạc bộ sinh viên hỗ trợ chương trình. Và đấy là tại sao chúng mình lại xuất hiện ở Hitman của JTBC. Thực ra là quá trình quay á, là ban đầu thì là chúng mình đã được may mắn được gặp gỡ với biên kịch và PD Nim để trao đổi về việc là chương trình sẽ quay ở Việt Nam như thế nào này, nên quay những địa điểm nào, Mình giúp được gì? mình giúp được gì. Thực ra lúc mà đã được nghe nói thì đã không biết show này là show Đúng rồi, gì đâu kiểu ấy. phải lên Kiểu Google cũng không tìm. hiểu format show là gì, hóa ra là show chỉ là người ta đến các nước khác nhau và họ sẽ kiểu chia thành team và sẽ try to bán đồ được sản xuất ở Hàn Quốc. Kiểu như là đem thương hiệu các sản phẩm Hàn Quốc sang nước ngoài. Thế là đấy. Và không đấy thì bữa nay làm gì nhỉ? Hôm nay làm gì nhỉ? Hôm đấy Na ở trong KDC thì thực ra là Na ở trong ban Hallyu là ban nhảy, thì hôm đấy là được chương trình nhờ cho nhảy kiểu như là nhảy cái opening của chương trình ấy. Thế là ok nhảy thôi, nhảy có những bài Ba bài. Có 3 bài là Shake It của Sister, Yes. xong Shine của Pentagon và bài Bài kia bài của chị Idol, Latata. Latata đấy. Thế nhảy và cuối cùng thì đưa lên sóng chỉ lên mỗi Shine thôi. Yes. Cũng có lên một đoạn một xíu của bài Mà thực ra lúc đầu tập Shine thì chỉ bảo là tập Shine đi, kiểu cũng không biết là sẽ có home shop ở trong đấy. Thực ra thì em biết mà. Không Đúng biết, rồi, lúc tập đến sau mới biết sẽ đến là home shop sẽ đến. Thế là mọi người kiểu tập mà cũng chừa luôn cái spot đấy trâu nước rồi. Tại vì ban đầu chị bạn được bảo là sẽ có thể là kết hợp cùng một thành viên, thì lúc đấy bọn em cũng thông tin đến bọn em cũng chưa chắc chắn ấy, em cũng không dám nói mọi người cho đến khi mà đêm đã nhận được tin rồi thì mới bắt đầu dám nói là có home shop đấy và tất cả mọi người đều kiểu điều chỉnh độ hình để đúng đoạn đấy home shop và tất cả mọi người sẽ trừ lại chỗ home shop để home shop nhảy. Buồn cười là cái lúc đấy tại vì lúc mà bắt đầu quay ấy, thì là người ta bảo là phải nhảy 3 bài liền cùng một lúc, nên là đang nhảy 2 bài nên là nhảy một bài trước và bài sai ở cuối, thì đúng kiểu lúc đấy chả hiểu não đã nghĩ gì dùng hết cả 4 từ tiếng Hàn của mình. Tại vì lúc mà sai bật lên ấy, thì mọi người bảo kiểu wow bài home shop kia rồi, mình đúng kiểu gọi home shop ra kiểu rủ home shop nhảy cùng, kiểu đúng kiểu dùng hết 4 tiếng Hàn để kiểu rủ ra ấy, xong bảo là chứ bà đi kiểu nhảy cùng bọn nào ấy kiểu thế. Xong rồi lúc mà thế là may mà home shop cũng nhanh trí ra home shop là đúng chỗ rồi. Mình thì là mình là người chuẩn bị nên mình biết là bạn ấy sẽ vào đấy và mình chừa chỗ cho bạn ấy, nhưng mà bạn ấy thì lại bị kiểu lúc mà bắt đầu nhạc sai lên bạn ấy kiểu tại vì bọn mình nhạc cái bài đấy nữa. Đúng rồi. Nên là bọn mình đã cắt cuối ghép kiểu home shop nghe tôi kiểu đây là đâu, đây là phải nhưng home shop à đúng rồi mà giữ đi thì hôm đấy fan của home shop đến khá là đông và tất cả mọi người đều chan theo bài đấy nên là kiểu gọi gì nhỉ, gọi là tự chắc hào là cũng không thể nghĩ là kiểu Pentagon có fan Việt Nam là đông như vậy. Và cả Chill nữa, Krisa Chill đúng không? Bạn cũng nhảy cùng bài Touch My Body. No. Bài Shake It. Shake It. 나는 뭐랄까 아주 오래전부터 너를 남자 잘한다. 뭐가 달라질까 달라질 게 없는 달라질까 신이 곱게 빚은 한 송이의 flower 뮤직비디오 찍고 있어. 그래 나는 머저리 그래 나는 머저리 Đúng rất là vui tại vì Râu đã được xem chứng kiến toàn bộ quá trình Na ở giữa tất cả các nghệ sĩ phát biểu, sau rồi nói chuyện hơi ngốc một tí nhưng mà rất là đáng yêu. Lúc đấy feeling so weird, kiểu như là gì ạ, lo lắng kiểu không biết nói gì, kiểu mặt đơ ra hỏi gì nói thế. Xong rồi kiểu gì ạ, lúc mà hỏi chuyện ấy thì có chị thông thành viên nhưng mà thực ra là không được nhìn chị thông thành viên mà phải nhìn máy quay vậy.
rồi, đang nhìn nói hot. chuyện mà. Nên là wow, đấy kiểu cũng là một cái thế giới mới, kiểu mình hiểu thêm được là mình với Hà quay show như thế nào. Đấy là cái quan trọng nhất. Các chú kiểu nói chuyện liên hồi lại, kiểu nói chuyện và diễn với nhau kiểu Wow. kiểu professional này, thành một con người khác. Đúng kiểu rồi. nói chuyện các thứ biểu cảm các thứ. Biểu cảm thật. Wow, ôi các thứ xong rồi dẫn dắt. Thậm chí PD chẳng phải là nói gì nhiều. Có một cái rất là vui đó là tại vì Gấu là người đứng ở ngoài mà. Đến lúc mà phỏng vấn mà đứng ở đấy Na còn tự giới thiệu tiếng Hàn. Ôi xịn luôn, nhanh nhẹ. Sao rồi? Nhưng mà vì quả intro là tiếng Hàn, Vì tại vì chú cứ nghĩ là phải nói tiếng Hàn này. Vì vậy intro tiếng Hàn nên các chú bắn hết tiếng Hàn. Thế là Nina lúc này bắt đầu kiểu oh my god, it's Korean. 이거 진짜 댄서 같아. 일로. 그래 이 친구. 잠깐 와봐요. 오케이. 여기. 한국말 해요? 조금. 이름이 뭐예요? 니나. 잘하시네요. 혹시 한국 문화에 이렇게 관심을 갖는 이유가 뭡니까? Nên là trước đây kiểu như là đã tập thể rất nhiều và rất là thích và được thể tận bây giờ. 어떤 게 좋아서요? K-pop. 예? 감사합니다. 우리 위해서 이렇게 또 열심히 춤도 춰주시고 박수 한번 주세요. 진짜. 감사합니다. 감사합니다. Đúng rồi, xong rồi mọi người được bị hỏi là cái này không có trong show. Có kiểu có thích văn hóa gì của Hàn Quốc không? Thì Na bảo là Na thích Hallyu. Thế là Kiểu cần hỏi là thích ai nhất về thích K-pop. ai nhất K-pop. Nhưng Nina không dám trả lời. Tại vì một bạn trước đây đã trả lời là một thành viên một nhóm nhạc khác rồi. Và hồi đó thì có Hong Seok đi bên cạnh và Hong Seok kiểu is that me? Kiểu Buồn ra. Bây giờ có mỗi con nghĩ thế đấy. kiểu cho mọi người phải ở đấy cơ, nhìn mặt rất là buồn cười và Gấu lại không kịp quay lại lại đấy. Thế nào lại bảo là em thích Hallyu của One One thì xong Gấu đứng đấy, xong Gấu cứ kiểu đúng rồi, tại vì lúc đấy nữa vậy. Tại vì lúc đấy em nhìn thấy Hong Seok nhìn em nữa. Mình thì là đứng ngay bên cạnh biên tập và mình đứng ngay sau anh máy quay chính. Để kiểu lỡ mà có vấn đề gì xảy ra. Thế là mình đã kiểu chỉ Hong Seok bảo này, Hong Seok nói là Hong Seok đi cho bạn ấy vui. Nhưng Nina kiểu không biết phải làm là thế nào. cô các chú signal là Dạ, các chú rất là thông minh. Và các chú đã bảo là go with the flow. đúng rồi, các chú bảo có phải là Hong Seok không? Thế là cả Hong Seok và Nina đều cười, nhìn nhau cười kiểu một cái đó ớt mà ta cũng biết không phải đâu nhưng mà Đoàn này hơi xui là cứ chuẩn bị quay là mưa. Mà hôm nay lại còn gặp trục trặc về vấn đề giấy tờ và một số vấn đề khác liên quan, cho nên chúng mình đã mất khoảng 2 tiếng để cùng đi làm việc, đi xin phép, đi lấy giấy tờ và cuối cùng thì đoàn cũng được cho xe vào trong trường ngoại thương để quay. Thì kiểu lúc mà xuống xe thì em được chụp hình với các chú này một cách vô tình thôi, ý là đi chụp cho các bạn, xong các chú bảo vào đi chụp hình luôn đi, kiểu rất là các chú rất là cởi mở ấy. Khâu chuẩn bị chương trình của một cái chương trình Hàn Quốc nó khá là khác, hoặc là khá là khác với những gì mình tưởng tượng. Vì thực ra chưa bao giờ xem kiểu show game Việt Nam nó như thế nào, nhưng mà đến kiểu mọi người đúng kiểu chả ai cần phải giống gì với nhau, người nào có đúng việc rồi, đấy của người đấy, ai biết việc người đấy là mọi người kiểu như là được bắt sắp đầu xếp rất là nhanh. bắt đầu một phát là tất cả mọi người kiểu tản đi hết đi, chạy trơn tru luôn. Mà hôm đấy kiểu có nhiều người hơn hẳn nhỉ, tại vì cái hôm mà mình đi gặp ấy thì mình chỉ gặp một số người thôi. Đúng rồi, không đi gặp thì Mà chỉ mọi tầm người rất chi là kiểu friendly. các chú rất là friendly, kiểu Các chú còn chào là kiểu nhớ mặt mình đi, xong các chú kiểu chào. ê hi kiểu hi thì mình cũng kiểu 안녕하세요. Thế là các chú kiểu các bạn hey kiểu cố gắng nghe làm việc với nhau nhé các thứ. Sau đấy thì show bắt đầu, mọi người vào mọi người vào booth vị của trí. mọi người. Và cái hay của show là khán giả sẽ được interact với cả người kiểu như là star của chương trình. Tại vì các chú bán đồ và nên mình có thể vào mua. Đúng rồi, ban đầu còn chả định vào lắm đâu ấy, nhưng mà tại vì mọi người cứ khuyến khích bảo là không sao cứ vào mua đi, còn mình thì tốn 200.000. Đúng rồi đấy, Toàn ăn uống như bị lừa ấy. Tại vì các chú cứ mời nhiệt tình quá nên là kiểu các chú cứ nói một vài câu kiểu ăn bị hai box, bị dỗ. hai hộp tteokbokki của tôi và tầm 3 gói nước. Em 3 cái mặt nạ này, một gói sô cô la này, một cái mặt nạ đắt đi. Các bạn có biết không, bao nhiêu tiền một cái không? Là Hong Seok với chú Đông Minh bán. Chú Đông Minh đáng yêu lắm, ôi dồi ôi, đáng yêu dã chữ luôn. Và lúc mà chú Đông Minh bạn mua ấy, nó đắt quá nên mọi người không muốn mua. Thế là chú ấy bảo là mua đi, mua xong là đẹp như Kim Tae Hee. Thì ai trong chú cũng khen là kiểu xinh quá, mua đi Kim Tae Hee. Vừa đeo mặt nạ, vừa đi bán luôn, thử mặt nạ luôn. Thế là mọi người cũng kiểu trêu là bây giờ chú mà nhảy EQ, hát EQ đi thì con sẽ mua cho chú. Thế là chú cũng hát thật, hát xong không mua. Bọn nó kiểu tại biết hết rồi chú mắng kiểu là tao hát cho chú mày giờ còn gì, sao không mua cho chú đi. Nhưng mà tất cả mọi người đều đắt lắm, đừng mua đâu. Thế mà đã vẫn mua 3 cái. Tại chú lừa đấy. Cảm ơn non. Cảm ơn non. Kim Tae Hee. Kim Tae Hee. Thì ở team của Cang Nam. Cang Nam Cang Nam ấn có tượng hơi đấy. kiên quyết một chút, nhưng mà Cang Nam ngoài đời với cả trên hình khá
là giống nhau, friendly, rất là cởi mở ấy, đáng yêu lắm, nói chuyện rất là đáng yêu. Nhìn đấy đi bán cà phê mà, nên là kiểu rủ mọi người bán cà phê ấy. Và cái này rất là khô nhá, trước khi mà ghi hình ấy, tại vì sẽ có một khoảng thời gian để cho tất cả mọi người bán mà so sánh số tiền của ai kiểu ít hơn nhiều hơn ấy. Là Cang Nam á đi kiểu lobby trước với các bạn KDC và các bạn KDC bảo mọi người xung quanh là tí nhớ đến mua cà phê cho Cang Nam nhé. Ra mọi người truyền tai nhau, tất cả mọi người đều biết Cang Nam bán cà phê, cà phê Hàn Quốc rất ngon các thứ, là mọi người đến mua ủng hộ và bạn bán xong rất là nhanh, luôn. Ban đầu thì em cứ nghĩ là nhìn cái set trường quay nó kiểu nó camera và người các thứ nó đi lung thang nó đi kiểu lạng xạ, em nghĩ là không biết là lên hình thì nó sẽ như nào. Các show khác người ta làm gọn ghẽ lắm, gọn gàng sạch sẽ, đúng kiểu cắt hết đi, không nhìn thấy một tí máy quay nào. Nhưng mà sau này chắc là người ta open hơn cho nên là ở ngoài như nào lên hình y chang như vậy luôn, kiểu mỗi nhìn thấy máy quay chạy ra chạy lại, xong rồi biên kịch chạy qua chạy lại, xong rồi người của mình cũng đi linh tinh đi qua đi lại, nhưng mà mọi thứ vẫn smooth. Nhưng mà Nam cực kỳ là cái gì nhỉ, gọi là ấn tượng với cả staff bên Hàn, tại vì ngoài các chú quay phim rất là nice ra thì các chị biên kịch cực kỳ đáng yêu, cực kỳ đáng yêu. Các chị rất là kiểu chăm sóc mọi người ấy, kiểu tại vì chú Surong với cả chú Junha thì bán tteokbokki mà với cả có cả bán japchae nữa, mà những thứ đấy đã phải làm nóng nên các chị kiểu các chị tận tâm giúp làm nóng các thứ. Xong rồi lúc gần cuối kiểu các chị còn ra kiểu nhắc bảo là chị đã kiểu đang hâm nóng đấy, nhờ tí nữa ra nhắc chị để lấy đi lại wow đi so nice, kiểu các chị đáng yêu cực sự luôn ý. Và lúc về các chị còn kiểu như là khen là kiểu hôm nay làm tốt lắm, mọi người làm tốt lắm nào mọi người ra thứ kiểu mấy anh quay phim thì tại vì là hơi rào cản ngôn ngữ một tí cho nên là các không biết là anh hay bạn nữa, nhưng mà các bạn đấy kiểu không nói gì nhiều, chỉ nói tiếng Hàn là 감사합니다, super soyo và công cả là rất là ga lăng. Được gọi là bị gọi ra là kiểu giúp mọi người xuống lấy đồ xuống để mà bắt đầu setup ấy. Thì kiểu mình kiểu ok, còn mình ra mình sẽ giúp. Đang định bê thì tự nhiên chú ý thấy mình con gái đứng một lúc con gái đứng đấy không phải no kiểu như là con gái không cần phải bê, mình để con trai làm. Mình lại wow tặng con trai cái là đỡ kiểu cũng không bị đông người, có vẻ không nhiều bạn biết lắm ạ, không bị đông người đến lắm nên là kiểu show diễn ra rất là suôn sẻ và kiểu kết thúc cũng rất là tốt. Mà show ở Việt Nam hình như là tận 3 đến 4 ngày cơ, đi các địa điểm khác nhau mà thấy có vẻ là mọi thứ đều ổn thỏa, không bị kiểu như hồi Running Man chạy theo các thứ. Sau khi mà em xem đoàn quay từ những ngày chuẩn bị tới giờ thì thực sự có một cái rất nể là họ làm việc cũng rất là nhanh gọn, ý là nhanh, mọi thứ đều nhanh và rất là gấp, quay liên tiếp một ngày thậm chí quay 2-3 set là bay đi bay về liên tục ấy, nhưng mà lên hình mọi người vẫn là kiểu wow tràn đầy năng lượng. Thực sự cái này là cái rất là vất vả, và sau khi xem xong thì mình bắt đầu nghĩ lại ôi idol mình đi quay show thì có kiểu vất vả như vậy không, thì rất là thương. Mà bạn nào mà không quen khí hậu Việt Nam ấy thì về thì như hôm trước hôm đấy là cũng bị mọc lẹo mắt hay như thế nào đấy, là mọi người cũng sẽ rất là dễ bị cúm, tại đây là mùa mưa, thay đổi nhiệt độ hơi nhiều, đặc biệt là đấu sau này đấu rất ấn tượng không sốc. Không biết bạn này từ hồi mix and match tiếp xúc và thực ra là quan sát nhiều hơn, quan sát cả đoàn quay và cả bạn ấy thì thực sự là bạn này hơi hơi ngơ một tí nhưng rất là nice, rất là thân thiện với mọi người và rất là chiều fan, kiểu cả buổi cứ cười ngốc nghếch, xong fan bảo gì làm đấy, xong rồi cũng rất ngoan các tiền bối. Nhưng mà kể cả lúc không bán hàng thì cũng rất là kiểu chiều fan ấy. Carisha chill thì cũng thế, cũng khá khổ thân, mặc dù bạn ấy rất là mệt, bạn ấy bé hơn cả em luôn, kiểu nhỏ xíu ấy, cô gái duy nhất cô gái duy nhất mà cũng rất là tràn trề năng lượng, xong rồi vẫn nice, vẫn cười nói với mọi người rất nhiều, thực sự rất là nể luôn. Yes, và đó là toàn bộ quá trình quay cùng đoàn JTBC của chúng mình. Lần này quay show, lần này rất là vui, chúng mình rất là ấn tượng và thích rồi, nên là mong là sau này sẽ có nhiều cơ hội hơn tham gia những show như thế này. Nếu mà lần sau có những cơ hội khác nữa và chúng mình được tham gia thì chúng mình sẽ quay lại thật nhiều những cái khoảnh khắc mà đáng yêu hay là lại để chia sẻ cho tất cả mọi người. Và mọi người nhớ là support show để mà sau này có rất nhiều kiểu show Hàn Quốc sang Việt Nam nữa, để chúng ta có thể biết idol nhiều hơn này, xem được nhiều thứ hơn này, học hỏi được nhiều thứ hơn nữa. Ok, bye.